Xin chào tất cả các em, chào mừng các em đã đến với chương trình giải bài tập tiếng Anh lớp 5. Chương trình này thì cô sẽ hướng dẫn các em lần lượt từng bài một trong sách giáo khoa tiếng Anh lớp 5 theo từng unit 1. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng tiếp tục đến với bài số 16, Unit 16, Where's the Post Office, Lesson 2. Để học bài này hiệu quả nhất thì các em nhớ mình hãy lấy giấy bút ra, vừa nghe vừa luyện nói theo và ghi thật cẩn thận vào vở của mình nhé. Bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu phần bài ngày hôm nay nhé. Đầu tiên chúng ta hãy cùng đến phần số 1 là Look, Listen and Repeat, có nghĩa là nhìn, nghe và lặp lại nói theo. Trong phần này chúng ta sẽ cùng ôn tập các đoạn hội thoại trong nội dung ở đây nhé. Đầu tiên bạn có hỏi là How can we get to the zoo, Nam? Chúng ta có thể đi đến sở thú bằng cách nào? How can we get to the zoo? Ở đây chúng ta muốn hỏi xem chúng ta có thể đi bằng phương tiện nào, thì các em có thể sử dụng với từ để hỏi là how. How can we get? Get ở đây nó có nghĩa là đến hay là đi. How can we get to the zoo? Chúng ta có thể đi đến sở thú bằng cách nào? How can we get to the zoo, Nam? You can take a bus. You can take a bus. Bạn có thể đi bằng xe buýt. You can, bạn có thể. Bus là xe buýt. Take a bus là các cụm đi bằng xe buýt hay là bắt xe buýt. You can take a bus. Bạn có thể đi bằng xe buýt. Where's the bus stop? Where's the bus stop? Điểm dừng xe buýt ở đâu? Go off. Ok, các em lưu ý đây nhé, mình có từ bus stop. Trong những bài trước cô đã hướng dẫn cụm này rồi. Bus stop là điểm dừng xe buýt. Where's là từ để hỏi ở đâu. Và where's the bus stop? Điểm dừng xe buýt ở đâu. Go out of this building, turn right. It's on the next corner. Next là tiếp theo, corner là góc, next corner là góc tiếp theo. It's on the next corner, nó ở góc tiếp theo. Go out of this building, turn right. It's on the next corner. What bus goes to the zoo? What bus goes to the zoo? Đây là câu hỏi xem bạn muốn hỏi xem là xe buýt nào thì đi đến sở thú. What bus? Bus là xe buýt. What bus? Xe buýt nào? Goes là đi. Với trường hợp này thì với chủ ngữ là what bus như thế này, chúng ta dùng với động từ go chia thành goes to the zoo. You can take bus number 22. It stops right at the zoo entrance. Ở đây chúng ta sẽ có you can take bus number 2. Bạn có thể bắt xe buýt số 22. Number là số, 22 đọc là 22. You can take bus number 22. Bạn có thể bắt xe buýt số 22. It stops. Chúng ta có động từ stop là dừng. Và với chủ ngữ it thì động từ stops chia thêm s đằng sau là stops. Right, right ở đây là ngay, chỉ ngay chỗ nào đó, ngay ở đâu đó. Right at the zoo entrance. Entrance ở đây là chỉ lối vào. Zoo entrance là chỉ lối vào sở thú. Nó dừng ở ngay lối vào sở thú. It stops right at the zoo entrance. It's very kind of you, Nam. Thanks a lot. Bạn thật là tốt, Nam. Cảm ơn bạn. It's very kind of you. Kind ở đây là chỉ tốt bụng. It's very kind of you. Bạn rất là tốt bụng, Nam. Thanks a lot. Cảm ơn nhiều. Thanks ở đây là viết tắt của thank you. Nó là thanks. A lot, nhiều. Thanks a lot. Cảm ơn nhiều. You're welcome. You're welcome. Không có gì. Ok, đây là nội dung của đoạn số 1, bài số 1. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nghe lại tất cả các câu trong bài này. Các em vừa nghe vừa lặp lại nói theo nhé. Now everyone, let's listen and repeat. A. How can we get to the zoo, Nam? You can take a bus. B. Where's the bus stop? Go out of this building, turn right. It's on the next corner. C. What bus goes to the zoo? You can take bus number 22. It stops right at the zoo entrance. D. It's very kind of you, Nam. Thanks a lot. You're welcome. Tiếp theo chúng ta sẽ cùng sang phần số 2 trong bài ngày hôm nay là Point and Say, nghĩa là chỉ và nói. Trong phần này chúng ta sẽ cùng luyện tập với câu hỏi là How can I get to? Rồi chúng ta có thể đi đến đâu đó bằng phương tiện nào. Để hỏi xem đi đến đâu bằng phương tiện nào thì các em nhớ mình dùng với câu hỏi là how nhé. How can I get to?
How can you get to? How can we get to? Chúng ta có thể đi đến đâu đó bằng phương tiện gì? Và ở đây chúng ta sẽ cùng luyện tập với một số các loại phương tiện giao thông nhé. Ví dụ ở trong bức tranh số 1, bạn ấy sẽ hỏi là the post office. The post office có nghĩa là bưu điện. Walk for 5 minutes. Chúng ta có động từ walk là đi bộ, for 5 minutes. 5 là 5, số 5, minutes là phút, 5 minutes 5 phút. Trong khi chúng ta dùng với khoảng thời gian, chúng ta dùng thêm giới từ for. Walk for 5 minutes là đi bộ khoảng 5 phút. Walk for 5 minutes. Tiếp theo, Phú Quốc Island. Island là đảo. Phú Quốc Island là đảo tại Phú Quốc. Take a boat là đi bằng thuyền hay bắt thuyền để đi. Boat là thuyền. Take a boat, đi bằng thuyền. Sapa take a coach. Coach ở đây là chỉ xe khách. Coach, take a coach có nghĩa là chúng ta sẽ đi bằng xe khách. Hồ Chí Minh City, thành phố Hồ Chí Minh. Go by plane. Plane là máy bay. Go by là go là đi. By chúng ta dùng với khi đi bằng phương tiện nào đó, chúng ta dùng với giấy từ này nhé. Go by plane, đi bằng máy bay. Thì trong phần này chúng ta sẽ cùng thực hành như sau. Mỗi bạn sẽ hỏi là how can I get to? Chúng ta dùng với địa danh ở đằng sau. Sau đó chúng ta còn trả lời là you can. Bạn có thể, sau đó chúng ta dùng với, sẽ nói cái danh từ hoặc là cái cụm chỉ các phương tiện giao thông ở đằng sau. Ví dụ bức tranh số 1, chúng ta sẽ chỉ bức tranh số 1. Bạn hỏi how can I get to the post office? Mình có thể đi đến thư viện mình có thể đi đến bưu điện bằng cách nào? How can I get to the post office? Bạn có thể trả lời là you can walk for 5 minutes. Bạn có thể đi bộ trong vòng 5 phút. You can walk for 5 minutes. You can walk for 5 minutes. Tiếp theo, với bức tranh số 2 của bạn hỏi là how can I get to Phú Quốc Island? Mình có thể đi đến đảo Phú Quốc bằng cách nào? You can take a boat. You can take a boat. Bạn có thể đi bằng thuyền. You can take a boat. Tương tự như vậy với bức tranh số 3 mà bạn hỏi how can I get to Sapa? Mọi người đi đến Sapa bằng cách nào? You can take a coach. Bạn có thể bắt xe khách. You can take a coach. You can take a coach. Và bức tranh cuối cùng mình sẽ hỏi là how can I get to Ho Chi Minh City? Mình có đi đến thành phố Hồ Chí Minh bằng cách nào? How can I get to Ho Chi Minh City? You can go by plane. Bạn có thể đi bằng máy bay. You can go by plane. You can go by plane. Thì đây chính là cách mà các em sẽ cùng thực hành trong phần số 2. Mình hãy hỏi về câu hỏi là how can I get to? Sau đó chúng ta nói địa danh đằng sau. You can, bạn có thể đi bằng phương tiện nào đó. Các em nói phía đằng sau nhé. Tiếp theo chúng ta sẽ cùng sang phần số 3 cho bài ngày hôm nay là Let's Talk. Chúng ta sẽ cùng nói. Trong phần này các em sẽ cần ask and answer questions about how to get to these places. Các em sẽ cần phải hỏi và trả lời xem là chúng ta sẽ đi đến những địa điểm này bằng cách nào. Ví dụ đây chúng ta sẽ có là the post office, đi đến bưu điện, the supermarket, siêu thị, the cinema, rạp chiếu phim, hay một số các địa danh Hà Nội, Hồ Chí Minh City, Singapore. Khi ở đây chúng ta sẽ cùng hỏi xem là chúng ta sẽ cần phải đi đến những địa điểm này như thế nào, từ vị trí của chúng ta, từ địa danh, từ nơi mà các em bây giờ đang ở nhé. Ví dụ như là how can I get to? Các em hỏi là how can I get to the post office? Mình có thể đi đến mình có thể đi đến bưu điện bằng cách nào? How can I get to the post office? You can, bạn đi bằng cách nào? Ví dụ như hiện tại là cô đang ở Hà Nội và từ vị trí của cô đến bưu điện thì khá là xa. Thì nếu muốn cô để đi bằng xe buýt thì cô để trả lời là you can take a bus. You can take a bus. Bạn có thể đi bằng xe buýt. Tương tự như vậy chúng ta có thể hỏi là how can I get to the supermarket? How can I get to the supermarket? Bạn có thể đi đến, tôi có thể đi đến siêu thị bằng cách nào? Khi ở chỗ cô khá là gần siêu thị và siêu thị từ chỗ cô thì chỉ cần phải đi bộ khoảng 5 phút là đến thôi. Thì cô sẽ trả lời là you can walk for 5 minutes. Bạn có thể đi bộ trong vòng 5 phút. You can walk for 5 minutes. Hay là how can I get to the cinema? Thì từ chỗ cô đi đến rạp chiếu phim cũng rất là gần thôi, chỉ mất khoảng 10 phút. Thì mình phải đi bộ khoảng 10 phút. Thì cô trả lời là you can walk for 10 minutes. You can walk for 10 minutes. Bạn có thể
phải đi bộ 10 phút. Thì từ chỗ các em đến các địa điểm này, đến bưu điện này, đến siêu thị hay là đến rạp chiếu phim thì các em đi như thế nào thì các em có thể nói ra nhé. Và ngoài ra ví dụ như hỏi là how can I get to, ví dụ Hà Nội thì cô Hương đang ở Hà Nội nên cô không cần đi đến nữa. Nhưng giả sử nếu như các em ở các thành phố ở gần Hà Nội, mình cách Hà Nội khoảng 50 km hay 100 km thì lúc đó các em có thể đi bằng xe khách thì các em phải trả lời là you can take a coach. You can take a coach. How can I get to Hà Nội? You can take a coach. Bạn phải đi bằng xe khách. Còn nếu như các em ở rất là xa Hà Nội, muốn đi đến Hà Nội thì các em phải đi bằng máy bay chẳng hạn, thì các em trả lời là you can go by plane. You can go by plane. Bạn phải đi bằng máy bay. Hay là Hồ Chí Minh City. How can I get to Hồ Chí Minh City? Cô đang ở Hà Nội và muốn chỉ đi từ Hà Nội đến thành phố Hồ Chí Minh thì thường mọi người đi bằng máy bay sẽ là tiện nhất, thì mình trả lời là you can go by plane. Tương tự như vậy đến Singapore. Singapore thì khá là xa đúng không? Chúng ta thường sẽ đi đó bằng máy bay. Nhưng mà how can I get to Singapore? Mình trả lời là you can go by plane. Đây là một số các phần ví dụ và hướng dẫn để các em làm phần số 3. Bây giờ các em hãy cùng thực hành phần này. Mình hãy hỏi bạn mình cách đi đến những địa danh này như thế nào nhé. Tiếp theo chúng ta sẽ cùng sang phần số 4 trong bài ngày hôm nay là listen and write one word in each box. Chúng ta sẽ cùng nghe, sau đó các em sẽ cùng viết một từ vào trong cái bảng ở đây. Các em sẽ cùng nghe xem là bạn Akiko, bạn Tony, bạn Mai và bạn Linda, bạn ấy đi bằng các loại phương tiện nào nhé. Thì các em sẽ cùng nghe, sau đó mình sẽ cùng điền vào đây. Now everyone listen, thì mình sẽ cùng nghe và viết xuống trước nhé. 1. I want to visit Phu Quoc Island. How can I get there, Mai? You can take a boat from here in Ho Chi Minh City. Great idea. Thanks a lot, Mai. You're welcome. 2. Where's West Lake, Nam? Is it far from here? Yes, quite far. Do you want to go there? Yes, I do. How can I get there? You can take a taxi. 3. Where are you going next weekend, Mai? I'm going to Hậu Giang province. Is it far from Ho Chi Minh City? Yes, quite far. How are you going to get there? I think I'll go by coach. 4. I have some friends in Ho Chi Minh City. I'm going to see them next Sunday. How are you going to get there? By plane. Great. It's faster than by coach or train. Have a nice trip. Thanks, Mai. Vừa rồi các em đã nghe tất cả những phần đoạn hội thoại trong phần số 4. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nghe lại từng lần lượt từng câu một trong từng hội thoại một, thì chúng ta sẽ cùng biết xem là 4 bạn ở đây, bạn Akiko, bạn Tony, bạn Mai, bạn Linda đi bằng phương tiện nào nhé. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nghe đến câu số 1 trong đoạn hội thoại số 1. 1. I want to visit Phu Quoc Island. I want to visit Phú Quốc Island. Mình muốn đi đến thăm đảo Phú Quốc. Ở đây chúng ta có want là động từ muốn. Muốn làm cái gì? Chúng ta dùng cả cụm là want to do something. Want to. Vì thăm là visit. Visit. Muốn đi thăm. Want to visit. Want to visit là muốn đến thăm đảo Phú Quốc. Chúng ta có từ đảo là island. Island, đảo Phú Quốc. Phú Quốc Island. I want to visit Phú Quốc Island. I want to visit Phú Quốc Island. Mình muốn đi đến thăm đảo Phú Quốc. How can I get there, Mai? How can I get there, Mai? Mình đi đến đó bằng cách nào hả Mai? How can I get there? How can I get there? Mình phải đi đến đó bằng phương tiện nào hả Mai? Mai. How can I get there, Mai? You can take a boat from here in Ho Chi Minh City. You can take a boat from here in Ho Chi Minh City. Bạn có thể đi bằng tàu từ đây từ thành phố Hồ Chí Minh. You can take a boat. Boat là thuyền. You can take a boat. Bạn có thể đi bằng thuyền from here từ đây in Ho Chi Minh City ở thành phố Hồ Chí Minh. You can take a boat from here in Ho Chi Minh City. Great idea. Thanks a lot, Mai. Great idea, thanks a lot, Mai. Ý tưởng tôi tuyệt vời, cảm ơn bạn, Mai.
Great idea. Chúng ta có từ great là tuyệt vời, idea là ý tưởng, great idea hay là ý kiến, hay tuyệt vời. Các em lưu ý nhé, từ great có thể hiểu là từ idea có thể hiểu là ý tưởng hay là ý kiến. Great idea đây chỉ là ý kiến tuyệt vời. Great idea. Thanks a lot, Mai. Cảm ơn bạn rất nhiều, Mai. You're welcome. You're welcome. Không có gì. You're welcome. Ví dụ ở nội dung này chúng ta nhìn thấy bạn Akiko, bạn ấy sẽ đi bằng phương tiện nào đây? Bạn ấy sẽ đi bằng boat, bằng thuyền đúng không? Chúng ta sẽ điền với từ boat ở đây. Tiếp theo chúng ta sẽ cùng đến đoạn hội thoại số 2. Các em sẽ cùng nghe xem các bạn nói gì trong đoạn hội thoại số 2 nhé. 2. Where's West Lake, Nam? Where's West Lake, Nam? Hồ Tây ở đâu hả, Nam? Where's, từ để hỏi ở đâu? Where? West Lake. West Lake là chỉ hồ Tây. Where's West Lake, Nam? Hồ Tây ở đâu hả, Nam? Is it far from here? Is it far from here? Nó có xa đây không? Is it far from here? Chúng ta có từ xa là far. It is far có nghĩa là nó xa. Đây chúng ta muốn hỏi xem nó có xa không? Chúng ta sẽ đảo tượng từ to be lên trước chủ ngữ. Is it far from here? Từ đây, is it far from here? Nó có xa đây không? Is it far from here? Yes, quite far. Yes, quite far. Có, khá là xa. Chúng ta có từ yes là có. Đồng ý chúng ta dùng với từ này. Quite là khá, far là xa. Yes, quite far. Có, khá xa. Do you want to go there? Do you want to go there? Bạn muốn đi đến đó à? Do you want to go there? Đây chúng ta có want to là muốn làm gì? Want to do something. Đi đến đó, go there. Muốn đi đến đó, want to go there. Want to go there. Vậy là câu hỏi dạng có không? Bạn có muốn đi đến đó không? Hay bạn muốn đi đến đó à? Thì chúng ta sẽ dùng với từ trợ động từ do. Chúng ta sẽ đặt trợ động từ do lên trước chủ ngữ là do you want to go there? Bạn muốn đi đến đó à? Do you want to go there? Yes, I do. Yes, I do. Yes, I do. Có, mình có muốn. Khi mà sử dụng cho câu hỏi với có không, câu trả lời cho câu hỏi có không, nếu em đồng ý thì em trả lời là yes. Yes, I do. Có, mình muốn. How can I get there? How can I get there? Mình có thể đi đến đó bằng cách nào? How can I get there? How can I get there? Mình đi đến đó bằng cách nào? You can take a taxi. You can take a taxi. Bạn có thể bắt xe taxi. You can take a taxi. Taxi là taxi. Đi bằng taxi, take a taxi. Bạn có thể bắt taxi. You can take a taxi. You can take a taxi. Để dựa vào nội dung này thì các em hãy điền cho vị trí thứ hai ở đây. Tony sẽ đi bằng taxi. Bạn sẽ đi bằng xe taxi. Tiếp theo chúng ta sẽ cùng đến với đoạn hội thoại thứ 3. 3. Where are you going next weekend, Mai? Where are you going next weekend, Mai? Cuối tuần sau thì bạn sẽ đi đâu? Where are you going next weekend, Mai? Ở đây chúng ta là where are you going? Trong câu này đang được sử dụng với thì hiện tại tiếp diễn, nhưng không phải chỉ hiện việc đang diễn ra tại thời điểm hiện tại, mà chúng ta muốn nói về một việc sẽ xảy ra trong tương lai khi chúng ta đã lên lịch trình và kế hoạch cụ thể cho nó. Where are you going? Bạn sẽ đi đâu? Next weekend. Weekend là cuối tuần. Next weekend là cuối tuần sau. Where are you going next weekend, Mai? Bạn sẽ đi đâu vào tuần sau hả, Mai? I'm going to Hậu Giang Province. I'm going to Hậu Giang Province. Mình sẽ đi đến tỉnh Hậu Giang. I'm going to là tôi sẽ đi đến Hậu Giang Province. Province là tỉnh. Hậu Giang Province là tỉnh Hậu Giang. I'm going to Hậu Giang Province. Is it far from Ho Chi Minh City? Is it far from Hồ Chí Minh City? Nó có cách xa thành phố Hồ Chí Minh không? Far là xa. Is it far? Đây là câu hỏi có không? Nó có xa from Hồ Chí Minh City, từ thành phố Hồ Chí Minh không? Câu này có nghĩa là is it far from Hồ Chí Minh City? Nó có cách xa thành phố Hồ Chí Minh không? Yes, quite far. Yes, quite far. Có, nó khá là xa. Yes, quite. Quite là khá, far là xa. Yes, quite far. Có, nó khá xa. How are you going to get there?
How are you going to get there? Bạn sẽ đi đến đó bằng cách nào? How are you going to get there? Ở đây chúng ta dùng với cụm cấu trúc là be going to, có nghĩa là sẽ làm gì, mình dự định sẽ làm gì. Chúng ta dùng với cấu trúc là be going to. How are you going? Đây là you are going to, bạn sẽ. You are going to, đi đến đó. Get there. You are going to get there là bạn sẽ đi đến đó. Bạn đi đến đó bằng cách nào? Thì chúng ta muốn hỏi xem mình đi đến bằng cách nào, bằng phương tiện nào. Chúng ta dùng với từ để hỏi là how. Và trong câu hỏi chúng ta đảo động từ to be lên trước chủ ngữ là chúng ta là how are you going to get there? How are you going to get there? Bạn sẽ đi đến đó bằng cách nào? I think I'll go by coach. I think I'll go by coach. Mình nghĩ là mình sẽ đi bằng xe khách. I think, tôi nghĩ. Think là nghĩ. I'll là viết tắt của I will là mình sẽ. Đây là khi sử dụng với thì tương lai đơn. I will viết tắt thành I'll go by coach. Coach là xe khách. Đi bằng xe khách. Go by coach. I'll go by coach. Mình nghĩ là mình sẽ đi bằng xe khách. I think I'll go by coach. Rồi nội dung này thì chúng ta sẽ điền ở đây. Chúng ta dùng là bạn Mai đi bằng coach, bạn đi bằng xe khách, đúng không? Là dùng cái từ điền với từ coach ở đây. Tiếp tục nào, chúng ta sẽ cùng đến với đoạn hội thoại thứ tư, xem là bạn Linda đi bằng phương tiện gì nhé. 4. I have some friends in Ho Chi Minh City. I have some friends in Ho Chi Minh City. Mình có một vài người bạn ở thành phố Hồ Chí Minh. I have là có, some một vài, friend là bạn, một vài bạn, some friends. I have some friends in Ho Chi Minh City, ở thành phố Hồ Chí Minh. I'm going to see them next Sunday. I'm going to see them next Sunday. Mình sẽ đi đến gặp họ vào chủ nhật tới. I'm going to see them. Ở đây chúng ta tiếp tục dùng với cấu trúc be going to, chỉ là mình sẽ muốn làm gì, định làm gì trong tương lai. Chúng ta dùng với là be going to. Tôi sẽ đi thăm. I'm going to see. See ở đây có nghĩa các em này hiểu là đi thăm, đi gặp họ. I'm going to see them next Sunday. Sunday là chủ nhật và next Sunday là chủ nhật tới hay chủ nhật tuần tới. How are you going to get there? How are you going to get there? Bạn sẽ đến đó bằng cách nào? How are you going to get there? Bạn sẽ đến đó bằng cách nào? Câu này chúng ta tiếp tục sử dụng một cấu trúc là be going to, sẽ làm gì? How are you going to get there? Bạn sẽ đến đó bằng cách nào? By plane. By plane, bằng máy bay. By plane. Great! It's faster than by coach or train. Great, it's faster than by coach or train. Tuyệt vời, nó thì nhanh hơn là xe khách hay là tàu hỏa. Đây chúng ta có từ great. Great là tuyệt vời. Is là viết tắt của it is. Faster là nhanh. It's faster, nó nhanh hơn. Than so với. By coach bằng xe khách. Or train. Train là tàu hỏa. It's faster than by coach or train. Nó thì nhanh hơn so với đi bằng xe khách hoặc là tàu hỏa. Have a nice trip. Have a nice trip. Chúc bạn có một chuyến đi vui vẻ. Khi chúng ta chúc ai đó đi vui vẻ, chúng ta dùng với cả cụm là have a nice trip. Have a nice trip. Have a nice trip. Chúc bạn có một chuyến đi vui vẻ. Thanks, Mai. Thanks, Mai. Cảm ơn bạn, Mai. Thanks, Mai. Rồi nội dung này thì chúng ta thấy ở đây chúng ta sẽ dùng với Linda đi bằng phương tiện gì đấy? Bạn ấy đi bằng plane, bạn đi bằng máy bay, đúng không? Ok, thì đây là đáp án của toàn bộ phần bài số 4. Các em hãy xem thật kỹ phần này để mình có thể ôn tập lại khả năng nghe, luyện tập khả năng nghe và ôn tập lại các từ vựng trong bài này nhé. Tiếp theo chúng ta sẽ cùng sang phần thứ 5 trong bài ngày hôm nay là read and complete. Nghĩa là chúng ta sẽ cùng đọc, sau đó chúng ta hoàn thiện những bài đoạn hội thoại ở đây. Sau đó chúng ta sẽ cùng then say aloud, chúng ta sẽ cùng nói to để luyện phần nói nhé. Phần này là luyện về phần từ vựng cũng như phần khả năng đọc hiểu của các em. Nhưng nếu được các em hãy tự làm trước bài này, sau đó mình sẽ cùng xem phần đáp án thế mà cô hướng dẫn nhé. Ở đây chúng ta sẽ có 5 từ. Thứ nhất là how, có nghĩa là như thế nào. Welcome là chào mừng. Food là chân. Have là có.
trip là chuyến đi và zoo là sở thú. Chúng ta sẽ cùng đọc nội dung đây xem chúng ta điền các từ này vào vị trí nào cho phù hợp nhé. Đầu tiên, đó trong đoạn số 1 bạn Mai hỏi là we're going to have a school next weekend. Chúng tôi sẽ có một cái chuyến gì đó, có cái gì đó với trường vào cuối tuần tới. We are going to have, để chúng ta tiếp tục dùng với cụm cấu trúc là be going to là chuẩn bị làm gì. Và khi đi với chủ ngữ we, chúng ta dùng với động từ to be. Be ở đây sẽ được chia thành are. We are và được viết tắt là we're going to have a next weekend. Chúng tôi sẽ có cái gì đó vào cuối tuần tới. Chúng ta sẽ dùng với từ là trip. We are going to have a school trip next weekend. Chúng ta sẽ có một chuyến đi du lịch với trường hay một chuyến đi với trường vào cuối tuần tới. Trip, đây là chuyến đi. Where are you going? Where are you going? Bạn sẽ đi đâu? We are going to the, chúng ta sẽ đi đến ở một địa điểm nào đó. Trong trường hợp này có mỗi từ zoo là địa điểm phù hợp, thì chúng ta sẽ điền với từ zoo ở đây. Chúng tôi sẽ đi đến sở thú. Is it far from your school? Nó có cách xa trường của bạn không? No, it isn't. Không, nó không. How are you going to get there? Bạn sẽ đi đến đó bằng cách nào? How are you going to get there? Ở đây là sử dụng với cụm cấu trúc be going to. Bạn sẽ là you are going to. Ở đây với chủ ngữ you, động từ be sẽ được chia là are. You are going to get there. Bạn sẽ đi đến đó. Với câu hỏi chúng ta sẽ đảo động từ to be are lên trước và dùng với từ how. How are you going to get there? How are you going to get there? Bạn sẽ đi đến đó bằng cách nào? On gì nhỉ? Chúng ta đi bằng cái gì? Ok, trong trường hợp này những từ còn lại chúng ta chỉ còn với từ là foot, là chỉ chân là phù hợp. On foot có nghĩa là đi bằng chân, tức là chúng ta sẽ đi bộ đến đó. On foot. Tiếp theo chúng ta sẽ cùng đến với đoạn hội thoại số 2. I'll go to Ho Chi Minh City tomorrow. Mình sẽ đi đến Hồ Chí Minh vào ngày mai. I'll là viết tắt của I will. Và đây chúng ta sẽ dùng là are you going to get there? Đi đến đó. Chúng ta dùng với, ở đây là câu hỏi đúng không? Chúng ta đi đến đó bằng cách nào? Chúng ta dùng với từ đề hỏi là how. How are you going to get there? Bạn sẽ đi đến đó bằng cách nào? By plane, because I don't have much time. Bằng máy bay vì mình không có nhiều thời gian. Because là bởi vì, don't là không, have là có, much time là nhiều thời gian. Because I don't have much time, vì mình không có nhiều thời gian. A nice trip, chúng ta sẽ đến với từ là have. Ở đây chúng ta có cả cụm have a nice trip. Chúc bạn có một chuyến đi vui vẻ. Have a nice trip. Thanks a lot, Mai. Cảm ơn bạn rất là nhiều, Mai. You're welcome. Chúng ta sẽ điền với từ welcome vào vị trí này nhé. Okay, chúng ta sẽ điền từ welcome vào vị trí này. Thì đây chính là toàn bộ đáp án trong phần số 5. Các em kiểm tra lại phần đáp án của mình nhé. Phần nào chưa hiểu là các em nghe thật là kỹ, ghi chép lại nghĩa và cách dùng của nó vào vở của mình để các em hiểu hơn về phần nội dung này nhé. Tiếp theo chúng ta sẽ cùng sang phần số 6 trong bài ngày hôm nay là Let's Play. Chúng ta sẽ cùng chơi. Ở trong bài này chúng ta sẽ cùng chơi một trò chơi là Giving Directions. Có nghĩa chúng ta sẽ cùng đưa ra các chỉ dẫn. Các em sẽ nhìn vào bản đồ ở đây. Sau đó cầm bản đồ, một bạn sẽ hỏi các vị trí, hỏi các địa điểm dựa trên các bản đồ này. Thì các em sẽ dựa vào cái bản đồ và mình sẽ đưa ra các chỉ dẫn để mình có thể đi được đến cái vị trí mà mình mong muốn. Ví dụ như ở đây bạn có hỏi là Where's the cinema? Rạp chiếu phim ở đâu? Thì các em nhìn vào bản đồ, các em sẽ nhìn thấy rạp chiếu phim. Các em sẽ tìm và mình thấy đây là rạp chiếu phim. Chúng ta đã nhìn thấy vị trí của rạp chiếu phim. Sau đó sẽ từ vị trí của mình, ở đây chúng ta gọi là we are here. Chúng ta ở đây các em sẽ bắt đầu đi từ chỗ Lemon Street, từ chỗ mũi tên này. Các em sẽ đi từ đây và dựa vào bản đồ các em sẽ từ vị trí của mình để đưa ra các chỉ dẫn xem là mình có đi đến đâu được. Ví dụ như là Where's the cinema? Rạp chiếu phim ở đâu? Thì chúng ta sẽ từ vị trí của mình là đường Lemon Street. Các em sẽ cần phải chỉ đường cho bạn để đến được, có thể đến được rạp chiếu phim cinema ở đây. Thì có thể nói là We are here at Lemon Street. Chúng ta đang ở đây ở đường Lemon. Turn right at Pear Street. Chúng ta sẽ rẽ phải. Turn right, rẽ phải. Chúng ta sẽ rẽ phải ở đường Pear Street, tức là rẽ phải ở đây. Go straight ahead.
Go straight ahead, chúng ta đi thẳng. It's on the corner of the street, nó ở góc của con phố. It's on the corner of the street, chúng ta phải nói như vậy. Hoặc là chúng ta phải nói là it's opposite the pharmacy, nó ở đối diện với nhà thuốc. Thì chúng ta sẽ sử dụng thêm một số các từ hướng dẫn như vậy để chỉ đường, để các bạn có thể đến được các vị trí. Ngoài hỏi là where's the cinema, các em này hỏi các vị trí khác, ví dụ như where's school, hay là where's the park, cái này hỏi như vậy, hoặc where's the museum. Thì các em tùy vào bản đồ này, các em muốn hỏi vị trí nào thì chúng ta sẽ hỏi vị trí đó. Còn bạn còn lại sẽ cần phải nhìn nó trên bản đồ, phải tìm vị trí cũng như chỉ đường cho bạn có thể đến được. Từ vị trí là Lemon Street, từ vị trí bắt đầu ở đây chỗ Lemon Street, để có thể đến được các vị trí mà mình hỏi. Đây là phần để các em ôn tập lại nội dung này. Mình vừa chơi với bạn của mình và mình cùng ôn tập. Các em hãy cùng thực hành với bạn của mình phần này để luyện tập và ôn tập lại tất cả các nội dung cho bài ngày hôm nay nhé. Vừa rồi cô đã hướng dẫn các em những phần nội dung chính trong bài Unit 16 Where's the Post Office Lesson 2. Các em hãy nghe thật kỹ, thì vừa nghe vừa luyện nói theo và ghi ra thật cẩn thận những phần nội dung này vào vở của mình nhé. Và nếu các em thấy những video này hay, hãy cho video này một like và nhớ đăng ký kênh, subscribe và nút quả chuông ở phía bên dưới để nhận thông báo khi trên kênh có những video mới nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các em trong những video tiếp theo. Goodbye and see you next time. Bye bye.